tên số Okay, 1 với so số 2. now we're gonna look at another case. So before we look at the example here, right? Log a wage, and that's a function of beta 0 plus plus delta 0 female, right? And then plus beta 1 education, and plus the unobservable. So that's delta 0 here will change the intercept, right? So we got here the case here. Assume if delta here is negative, for example. So you got here, right? This is beta 0, and the slope here is beta 1, right? And you got here, this is the case for male. And then you got here, right? Beta 0 plus delta 0. Because delta 0 is negative, so it's smaller than beta 0, right? And you got here, right? Right? And basically here, if you look at that, so the slope is the same, right? The slope here is beta 1. Beta 1. Only the intercept change. Only the intercept change. Now we're going to look at another case in which we're going to align for different slope. So not only the intercept, but the slope as well. So we're going to get in an interaction term. Interaction term. So the interaction term here, right, you're going to have here that delta 1 female time education. Okay, so you got the term here, right? Log of wage, right, equal to beta 0, and then plus delta 1 female, right? And then plus beta 1 education. So it's just the one before. And then you're going to have there, right, the interaction term that connects female and education. Right, so you got here, right, that's the delta 1 female. Right, and then time, so we got here female edu, right? So we got a female time education. So, and then the plus and editor. Editor. Okay. So, in the case, we got equal to male. So this is a case of male, right? And in the case of male here, right, the slope here, that's going to be 0, right? Oh, sorry, this one. Right. So female here going to be 0. So you got here the slope here. So we got the slope. Right. So the slope here you got, that's the only beta 0, right? That's one is 0. Female is 0. And then, oh sorry, that's the intercept, sorry. The intercept, this is E0. Right, your female equal to 0, and female here equals 0, right? Equal to 0. So you got here male intercept beta 0, and then you got that slope, right? And the slope here, what is the slope of male? So male, female equals 0, so you got here, right? That's beta 1. Beta 1. Beta 1. Okay? And now for the case of female. Okay, female, which is this one equal to 1, right? And this one equal to 1, right? So now the intercept here, and the case before here, right, you got that's equal to beta 0 plus delta 0. Right? And now in terms of the slope, in terms of the slope here, right, and you got Cảm thấy run rẩy và sợ hãi. Trống rỗng và bất lực.
Yes. Okay. Hồi trước mặt như không thể với So then you got the slope here, right? And then you got the slope here. So the slope for female. So you got the edu, right? Education. And you got education there. And that one equal to 1, right? So you want to have like leader 1 plus the other 1, right? Female, right? And then education, right? And that one equal to 1. So the slope here is going to be leader 1 plus the other 1. The other one. So with the interaction term here, it allows us like not only train the intercept, like in this first sample, right? The first example where we only incorporate that term female in here, right? So we're gonna be able to answer, okay, what is the difference between male and female in terms of long wage. And then here in this example here, right, they're gonna answer us, let us to see, okay, the different slope here in this equation. In this equation. Okay, so the interesting hypothesis here, right? If delta 1 here, we're going to test the net hypothesis here of delta 1 equals 0. Right? We test the hypothesis here, the net hypothesis delta 1 equals to 0. And if we can reject that hypothesis, that means delta 1 is different from 0. So that means the return of education to male and female will be different. Ở đây nhé, thì các bạn thấy là lúc nãy chúng ta chỉ có đưa delta 0 vào đây thôi đúng không? Đúng chưa nào? Và cái slope này vẫn là như nhau đúng không? Là cái đấy là của chúng ta là cái này đúng không? Và trong trường hợp của chúng ta là delta 0 của chúng ta nhỏ hơn 0 thì cái intercept của chúng ta cái này nó giảm xuống ở dưới, đây là female trên này là male đúng không? Slope là vẫn nhân nhau. Thế còn bây giờ giả sử quy trình của chúng ta có thêm một cái là interaction term, chúng ta tạo ra một cái biến mới, và biến mới đấy là female nhân với education, đúng không? Thì biến này sẽ nhận giá trị là ví dụ như là không nếu như nó là male đúng không? Đúng không? Và giá trị của nó sẽ bằng với giá trị số 5 education nếu nó là female đúng không? Tại vì female đó là 1 nhân với education nếu nó là đến education đúng không? Đúng chưa nào? Là về education. Thế thì nếu như cái delta 1 này mà bằng 0 có nghĩa rằng là không có sự khác biệt về cái giữa female và male liên quan đến delta 1 đúng không? Nếu như mà delta 1 này bằng 0 thì cái này với cái này là giống nhau đúng không? Hai cái slope này là giống nhau đúng không? Hai cái slope với nhau có nghĩa là ảnh hưởng của education đúng không? Sẽ là giống nhau giữa male và female đúng không? Chết rồi. Không đồng ý. Đúng chưa ạ? Ảnh hưởng của education đối với male và female là giống nhau. Còn nếu như delta 1 là khác không, có nghĩa là education có ảnh hưởng đến female và male về mức lương là khác nhau. Đúng không? Nếu như phương trình của chúng ta là như thế này thì chúng ta nói là education tăng lên 1 năm thì wage tăng lên là bao nhiêu phần trăm đúng không? Chúng ta có phân biệt là nam là nữ không? Không đúng không? Nếu như education tăng lên 1 năm thì lương sẽ tăng lên là 3% chẳng hạn. Đúng chưa? Còn ở đây thì là education là constant, fixed education là 12 năm chẳng hạn. Thì nếu như là mình là nữ thì lương sẽ thấp hơn là 1.8 đô so với nam đúng không? Cái quy trình đầu tiên này, đây chúng ta là 1.8 là đây thì mình nói là holding education fixed và những cái đến khác là fixed, có nghĩa là cùng một mức education là 15 năm chẳng hạn. Đúng chưa nào? Thì nếu mình là nữ thì lương của mình sẽ thấp hơn nam là 1.8 đô. Đấy là education là fixed. Đúng chưa? Còn nếu như mà mình nhìn vào cái education này, ví dụ education này là 3% thì mình nói là education mà tăng lên 1 năm thì wage sẽ tăng lên là bao nhiêu phần trăm? 3%. Và 3% đấy là sale cho cả nam và nữ đúng không? Đúng không? Vì biến female thì cũng là fixed mà đúng không? Là sale cho cả nam cả nữ. Thế bây giờ chúng ta có cái biến mới như thế này là biến female education. Và giả sử như là cái biến female education này chúng ta có thể số đây là delta 1. Delta 1 đúng không? Nếu như delta 1 này mà bằng 0
Bằng không thì ảnh hưởng của education đối với cái slot đó, nam và nữ là giống nhau đúng Sau không? này mình cũng vô con chó. Đúng không? Còn nếu như education cái delta một này là khác không thì ảnh hưởng của giáo dục lên mức lương là khác nhau giữa nam và nữ. Chưa hết chưa. Cắm keo của Đúng không? Ảnh hưởng của giáo dục lên mức lương là có sự khác biệt giữa nam và nữ. Đúng không? Ví dụ như là education này mà cái delta một đấy là dấu âm thì có nghĩa rằng là ảnh hưởng của mức lương đúng không? Lên từ ảnh hưởng của giáo dục lên mức lương đối với nữ là thấp hơn nam. Cho nên cái data này người ta nói là đây là return to education, đúng không? Tức là cái lợi ích của giáo dục đây là cái return to education ảnh hưởng đến mức lương đúng không? Và nếu nó bằng không là return to education is the same for men and women. Return to education và đúng không? Thì nếu mà chúng ta test cái này là bằng 1 thì chúng ta đặt test cái này là có sự khác biệt giữa ảnh hưởng của giáo dục đối với mức lương mà có khác biệt với nam và nữ không thì các bạn sẽ có cái interaction term như thế này, đúng không? Lúc bây giờ là intercept cũng thay đổi và slope cũng thay đổi, slope cũng thay đổi. Và giả sử như chúng ta có như này, đúng không? Thì trong trường hợp này đây là men, đúng không? Đây là woman thì các bạn thấy cái slope này nhỏ hơn, còn thực sự là intercept này là nhỏ hơn đúng không? Đúng không? Intercept này nhỏ hơn có nghĩa rằng là cái delta không này là âm rồi đúng không? Đúng chưa? Và cái thứ hai là nếu như các bạn nhìn cái slope, đúng không? Thì các bạn cũng thấy là cái slope nó khác đúng không? Cái slope nó khác đúng không? Tức là ảnh hưởng của education ở đây đối với nữ lên mức lương là khác so với nam đúng không? Đúng không? Khác so với nam cái thứ nếu mà cùng ấy là nữ là phải được từng này lương đúng không? Song song đây này. Song song. Đúng chưa nào? Ví dụ như là không có cái hệ số kia thì các bạn sẽ thấy là chúng ta có thể vẽ được một cái đường này đây đúng không? Là lớp bằng nhau là nó phải song song lên như thế đúng không? Còn đây là nó thấp hơn một đoạn rồi thì tức là ảnh hưởng của education có sự khác nhau giữa nam và nữ. Và mình vẽ ra thì nó có sự khác nhau như vậy. Ok chưa? Có sự khác nhau như vậy. Thì đấy là cái ý nghĩa của interaction thôi. Thì thật ra cái phần đâm ly này ấy, thì nó không có khó. Nhưng mà khi mà có đâm ly xong rồi bỏ vào đây mà yêu cầu các bạn interpret cái ý nghĩa là nhiều khi là mình dễ nhầm. Thì người ta sẽ cho các bạn ví dụ interpret rất là dễ nhầm. Cái đó có nghĩa là gì? Trong thời gian cái số đấy thì nó là thể cái gì cao hơn cái gì chẳng hạn. Nó rất là dễ nhầm. Bây giờ chúng ta giả sử chúng ta có cái này. Ok. So that equation right, you got female education and female education right? Đúng không? Cái phương trình này của mình đúng không? Đây đúng không? Mình bỏ vào mình chạy. Nó ra cái kết quả này. Ra cái kết quả này. Đúng chưa? Thì ở đây đầu tiên ấy là mình test cái hệ số delta 1 này có significant difference from zero không cái này. Yeah. Mình test cái hypothesis của mình ở đây là delta 1 bằng 0. Yeah. Xem the return của to education có là the same for man and woman hay không. Đúng không? Chúng ta test xem từ delta 1 này. Đây delta 1 là cái này đúng không? Có bằng 0 hay không? Thì delta 1 của chúng ta là ra ở đây đúng không? 0.056. Và đây là standard error. Và các bạn tính t-test thì cái t-test này nó nhỏ cho nên ở đây chúng ta có no evidence against hypothesis that return to education is the same for men and women. Tức là chúng ta không reject được là cái data code này nó bằng 0 đúng không? Bởi vì không có sự khác biệt về return to education giữa men và women. Giữa men và women. Đấy. Rồi, nếu như lúc bây giờ nữa, đúng không? Thì các bạn lại test thêm. Ở đây 0.227 đúng không? Ở đây liệu có sự khác biệt giữa for the same level education, the same level education đúng không? Ở đây education the same đây thì có sự khác biệt giữa female và male không? Đúng không? Thì lúc bây giờ cái phương trình của chúng ta ra ở đây là 0.227 trên ở đây là 1.68, có sự khác biệt hay không? Đúng không? Có sự khác biệt hay không? Thế thì ở đây đúng không? Chúng ta có thể test. Tuy nhiên ở đây thì nó lại có một cái vấn đề. Cái vấn đề
Thì trong cái test này của chúng ta, nếu như các bạn nhìn các cái t-statistic thì cái t-statistic là seem to be insignificant. Tức là các cái t-statistic ấy thì nó có vẻ là insignificant. Tuy nhiên nếu như các bạn đây nó không có kết quả ở đây kết quả, nhưng nếu bạn nhìn a square thì a square là 0.44 là cũng tương đối cao. 0.44 tức là nó có giải thích đúng không? Mà t-test là insignificant. Và nếu như các bạn test, các bạn nhìn thấy cái chỉ số F ấy, thì trong cái này F lại significant. Đối với cái bài này thì chúng ta có một vấn đề này. T-test insignificant. T-test là insignificant. Nhưng mà F-test thì lại là significant. Các bạn thấy hai cái này nó có conflict không? T-test significant, insignificant, tức là chúng ta không thể reject được là beta có một cái beta shade nào đấy, các beta shade ở đây là khác không, đúng không? Thực sự là chúng ta không thể reject được nó bằng không, đúng không? Đúng rồi, nó insignificant mà. Cho nên là chúng ta xem các từng cái beta shade riêng lẻ thì chúng ta thấy là chúng ta không thể reject được là nó bằng không. Nhưng mà F-test significant tức là có ít nhất một beta shade là phải khác không. Và hai cái này là conflict với nhau. Và đây nếu như các bạn thấy, các bạn test ra và các bạn thấy quá trường hợp này thì dữ liệu của các bạn gặp vấn đề là multi-collinearity. Đây là một cái dấu hiệu của multi-collinearity. Cái này vậy mày? Biết là cái này với cái này có multi-collinearity. Từ từ ấy cô nói. Multi-collinearity là vấn đề gì nhỉ? Chúng ta chưa từng là nói rồi đúng không? Dữ liệu chúng ta thì chắc chắn là không thể perfect collinearity rồi. Nhưng nếu mà chúng ta có tương quan giữa các biến với nhau là cao thì đấy là vấn đề của multi-collinearity đúng không? Và đối với vấn đề multi-collinearity ấy, thì chúng ta cũng gặp vấn đề tương tự đúng không? Những cái test của chúng ta nó sẽ không có ý nghĩa unreliable. Thì các cái dấu hiệu của multi-collinearity thì các bạn có thể là ví dụ như các bạn tính là pairwise đúng không? Pairwise correlation, tức là mức độ tương quan của từng cặp đúng không? Ví dụ như là pairwise correlation của Việt Nam ví dụ 0.6, 0.7 trở lên thì các bạn có thể coi đấy là cao. Các bạn có thể tính hệ số VIP đúng không? Hoặc là đây là một dấu hiệu nữa, tức là khi t-test là insignificant còn f-test là significant thì chắc chắn trong mô hình của chúng ta là có vấn đề về multi-collinearity. Quay rồi. Thì cái bài này thì nó có một cái vấn đề là cái quy trình này thì nó gặp vấn đề là multi-collinearity. Thì multi-collinearity ấy, lúc bây giờ thì người ta mới xem thì các bạn có thể thử trong dữ liệu ấy thì vấn đề collinearity giữa biến này và biến này. Có thể là cái female ấy nó chiếm tỷ trọng tương đối cao, cho nên là ví dụ như là nếu female bằng 1 thì biến female allocation bằng male allocation đúng không? Còn female mà bằng 0 thì là biến female allocation bằng 0 đúng không? Đấy. Nhưng mà nếu như trong mẫu chúng ta có female nhiều quá thì cái biến female allocation và biến allocation thì nó tương quan rất là cao với nhau. Đúng không nào? Đấy, thế nên là cái ví dụ mà cái data mà mình sử dụng ở đây ấy, thì nó có trường hợp là multi-collinearity. Tuy nhiên ở đây thì là thì ta đưa cái ví dụ này ra cho chúng ta là chúng có hai cái khía cạnh. Thì khía cạnh thứ nhất ấy, là chúng ta có thể là nếu như mà test được, đúng không? Chúng ta có thể test một cái interaction để nó có thể có ý nghĩa cho chúng ta. Và cái thứ hai ấy, là đây là giải thích trên nó thêm về vấn đề là multi-collinearity, đúng không? Thì đây là multi-collinearity ở đây. Đấy, cho nên là ví dụ như là mình nhìn đúng không? Mình thấy là F-test thì significant, trong khi T-test là insignificant. Thì chắc chắn trong bài của mình là có vấn đề multi-collinearity. Thế nên để giải quyết vấn đề multi-collinearity thì làm thế nào này? Bỏ bớt biến đi đúng không? Nên là chúng ta sẽ bỏ bớt biến đi. Có
thể là không chạy được cái này nữa. Ok. Thế thì trong những cái trường hợp ấy, lúc nãy chúng ta test là có sự, tức là tuổi tác có ảnh hưởng đến giấc ngủ hay không, đúng không? Và cái biến của chúng ta là có age và age square, remember? Thế ví dụ chúng ta, như vậy thì tôi nói là có age và age square thì chúng ta phải làm cái gì test? F test, right? Thế thì giả sử như ở đây thì chúng ta có cái mô hình ở đây là chúng ta có đây college grade point average, điểm GPA ở trường đại học, đúng không? Thì nó là function và chúng ta có data zero, whether there is difference between male and female in their grade. So female is female, right? This is the standardized adaptive test score, so that's the SAT score, entrance score, right? And then you got here, right? Female and soft, the interaction term like this, right? And then you got here, right, high school rank, and then female high school rank, and then the total hours spent in college course, and then female and total here. So the question here, I want to test whether there are any difference in performance between female and male in total. So in that case, right, it's not only the question of delta zero equals zero, but also as the thing related to female, it needs to be equal to zero as well. Ở đây thì cái test chúng ta lại giả sử như có sự khác biệt chung về cái điểm này giữa ảnh hưởng của nữ và nam hay không, đúng không? Thì lúc bây giờ nó không chỉ là mỗi là delta không bằng không, đúng không? Mà đằng sau này là có sự khác biệt giữa female và male để sát hay không, đúng không? Thì những cái yếu tố này nữa. Cho nên lúc bây giờ thì các bạn sẽ không dùng t-test được, giống như cái age và age square lúc nãy, đúng không? Thì bây giờ chúng ta có female nhân về những cái này thì các bạn sẽ không làm t-test được mà chúng ta phải làm f-test, đúng không? Thì với f-test thì cái đầu tiên, this is unrestricted formula, right? And then you got the restricted model here, in which we're gonna remove all the variables related to female. Okay? So you have to remove all of that. So female, cross, female, female, and female here. So the restricted here, you only start, and the high school rank percentile, right? And then you can have that one, right? So the total hour spent in college course here. Okay? Alright. So in that case, if you want to see what the data difference here, right? You have to do the F test instead of the T test. So the net hypothesis here, right? That's 1, all of this equals 0, delta 1, delta 1, delta 0, delta 1, delta 2, delta 3 equals 0. Right, and then you run the unrestricted model and the restricted model. Right, and then you got here, this is also the example here, right? Ở đây đúng không? Có vấn đề tương tự như vậy. Nếu mình test từng cái một, test individually, the hypothesis that interaction effect at 0 cannot be rejected. Okay, test individually, right? They cannot be rejected. But when we do the joint F test here, and the F test here is significant, different from 0. So in this case, right, you got here the problem here of multicollinearity. Okay. No. Đã nữ. Ok, thế thì các bạn lưu ý có vấn đề như vậy nữa nhé. Tức là vấn đề là nếu như mà các bạn gặp tình trạng nên là t-test nó không significant, f-test significant thì có thể có vấn đề multicollinearity. Thì đó lưu ý vấn đề đấy thì có khi bài tiêu của nó ra thì không được vậy đúng không? Thế bây giờ chúng ta sẽ làm một cái số câu
để chúng ta đọc cái ý nghĩa của cái phần interaction vân vân như thế này. Rồi các bạn có xem câu số 3 trong phần bài tập. Chưa cái ngồi khóc luôn. Now, using the data in GPA2, the following equation was estimated. So you got start here, right? This is the school size. Let's see the size square, and then you got female black. Right? So female here, 1 is the female, and 0 that's the male, right? Black, so black and then black, right? And then you got female black here, right? The start here, right, combines a score. This is size in high school. Female gender, me, black race. So the first question, is there strong evidence that the size square should be included in the model? From this equation, what is the optimal high school size? Ok, các bạn nhìn cái bài này thì các bạn thấy ấy, là câu hỏi người ta ấy, là cái hai size square này nó có nên should be included in the model không? Thế nên mình xem từ cái biến đấy có significant hay không, đúng không? Nếu như nó significant tức là nó có ý nghĩa thì mình phải để nó trong mô hình này, đúng không? Nhưng vậy biến này có significant hay không? Có, đúng không? 2,9 với 0,53 đến 4 mấy rồi, đúng không? Như vậy biến này có significant. Nếu nó significant thì chúng ta phải đưa nó thì mô hình cái này là strong evidence là nó cần phải include vào model, đúng không? Thế thì nếu như vậy, what is the optimal high school size? Như vậy cái size tối ưu của trường này là bao nhiêu? Thì vậy đây đó là cái size, đúng không? Nó là quy trình, nếu mà để square ấy, thì nó thể hiện ra là có thể là việc expect ấy, là cái trường mà quy mô nào đầu tiên nó tăng thì là nó sẽ được trang bị thiết bị tốt hơn thì điểm sát nó sẽ tăng. Tuy nhiên khi mà nó tăng nhiều quá ấy, thì có thể là cái attention của teacher đối với từng student nó sẽ không được như trước nữa, đúng không? Thì nó sẽ giảm, đúng không? Cho nên là nó có cái dạng là size tăng lên rồi này. Cho nên là mình mới đưa cái size này vào. Tôi nói lại nhé. Ví dụ như ảnh hưởng của size đối với điểm sát. Trường mà bé quá thì cũng không có đủ điều kiện trang bị nhiều, đúng không? Đúng chưa? Ví dụ như là trường mà nó nhỏ quá thì nhiều khi trang bị của nó cũng không nhiều, đúng không? Thì trường mà càng lớn hơn thì có thể là trang bị vật chất nó nhiều hơn, phục vụ sinh viên tốt hơn, đúng không? Thì lúc đầu sai, đây là sai tăng, phục vụ sinh viên tốt hơn thì điểm nó tăng, đúng không? Tuy nhiên mà sai mà nó tăng nhiều quá thì là mức độ quan tâm đối với sinh viên là nó sẽ giảm đi, đúng không? Cho nên là khi mà người ta đưa cái size square vào đấy là người ta expect ảnh hưởng của size đối với lại điểm số của học sinh thì nó là quan hệ như thế nào? Thì nó có thể đưa bình phương vào, đúng không? Thế nên ta hỏi cái optimal này là bao nhiêu? Lấy đạo hàm ra, đúng không? Đạo hàm theo gì nhỉ? Đạo theo size, đúng không? Chúng ta sẽ lấy đạo hàm của sát, đúng không? Theo size, đúng không? Đúng không? Thì bằng mấy? 19.3 trừ 19 2, đúng không? Nhân cho 2 chấm chấm 19 với size, đúng không? Và đạo hàm này bằng mấy? bằng 0. Bằng 0, đúng không? Như vậy chúng ta giải được size không? Đúng nào? Đấy thì cái size các bạn giải ra được, đúng nào? Rồi, thôi cái đấy đi thì mình đã học rồi, bây giờ sẽ cái vui hơn. Vui hơn. Bây giờ tiếp tục câu số 3. Mình nhìn vào cái điểm này.
What is the difference in sex score between non-black males and black males? Mình nhìn vào kết quả này mình thấy là non-black males và black males thì điểm sát lại chênh lệch nhau là bao nhiêu? Sorry, number 2, sorry. Non-black female and non-black males. Number 2, non-black females and non-black males. Đúng không? Thế thì ở đây các bạn nhìn thấy đúng không? Cái này là non-black thì cái này lại bỏ qua đúng không? Thì thật ra đó là chỉ là khác biệt giữa male và female đúng không? Tại vì non-black đó là zero rồi đúng không? Đúng không? Non-black là cái này là zero rồi đúng không? Cho nên là chỉ khác biệt cái này rồi thôi đúng không? Là đây là âm 45.09 đúng không? Đúng không? Nên nhiều khi mình đọc cái đây là xong rồi nghe đến non-black female, non-black đây đúng không? Hay là các bạn đọc cái này. What is the difference between non-black male and black male? Là cái này là không đúng không? Thì nó chỉ là cái này thôi đúng không? Đúng chưa? Đúng không? Nhưng mà nhiều khi là có phải loạn đúng không? Non-black và black thì loạn hết rồi đúng không? Rồi ok. Và tiếp tục. What is the aspect difference between non-black males and black males? Sorry, that's already. What is the difference between black females and non-black females? Black female and non-black female. Racism. Tại sao nghiên cứu như vậy đúng rồi. Là chạy nhanh quá rồi. Ở đây là black female và non-black black female và non-black female đúng không? Câu số 4 là bao nhiêu? Đây, tôi lại cho lên xem để các bạn nhìn. Bao nhiêu các bạn?